Xin kính chào tất cả các bậc phụ huynh. Cô xin chào tất cả các con. Cô rất vui khi gặp lại các con trong buổi bé vui tạo hình ngày hôm nay. Trong buổi bé vui tạo hình ngày hôm nay, cô Quế sẽ dạy chúng mình cách gấp một chiếc máy bay để chúng mình chơi đấy. Vậy để gấp được những chiếc máy bay như cô thì các bậc phụ huynh sẽ chuẩn bị cho các con những đồ dùng sau: giấy màu hoặc tờ giấy A4 là chúng mình có thể gấp được chiếc máy bay rồi đấy. Vậy các con đã sẵn sàng gấp máy bay cùng với cô chưa? Bây giờ cô mời các con hãy hướng lên màn hình và học gấp máy bay với cô nhé. Đầu tiên, cô sẽ gấp đôi tờ giấy theo chiều dọc, sao cho hai mép giấy trùng khít với nhau. Và cô dùng ngón tay miết nhẹ để tạo nên nếp gấp. Sau đó cô mở tờ giấy ra, gấp hai góc phía trên tờ giấy hướng vào giữa tờ giấy, sao cho mép giấy trùng với đường nếp gấp. Dùng tay miết nhẹ. Tiếp tục với bên còn lại. Các con chú ý mình phải dùng ngón tay và miết cho tờ giấy thật là phẳng nha. Vậy là mình đã được một hình tam giác rồi đó. Sau đó cô sẽ gấp đôi tờ giấy sao cho mũi nhọn của hình tam giác trùng với mép dưới của tờ giấy. Mình dùng ngón tay và miết giấy cho thật phẳng. Cô tiếp tục gấp hai góc của tờ giấy vào giữa sao cho mép giấy trùng với đường nếp gấp. Mình dùng tay miết cho thật phẳng. Mình làm tương tự với bên còn lại nha. Sau đó, cô gấp ngược hình tam giác nhỏ ở dưới lên trên. Dùng tay miết cho thật phẳng nè. Để làm thân máy bay, cô gấp ngược tờ giấy ra phía sau và gấp đôi tờ giấy lại theo đường nếp gấp. Cô dùng ngón tay miết cho thật là phẳng. Để tạo được cánh máy bay, cô gấp chéo hình tam giác lại, sao cho mép giấy trùng khít lại với nhau. Tiếp tục với hình tam giác bên kia. Và các con phải nhớ là mình phải dùng tay để miết cho tờ giấy thật là phẳng nha. Và cô đã gấp xong chiếc máy bay của mình rồi. Rất là dễ phải không nào các con? Vậy bây giờ các con hãy tự gấp cho mình những chiếc máy bay thật là xinh xắn nha. Như vậy, cô Quế đã hướng dẫn chúng mình gấp được chiếc máy bay để chúng mình tự chơi ở nhà rồi đấy. Cô mong rằng bạn nào trong lớp mình cũng biết gấp những chiếc máy bay như vậy để chúng mình tự chơi ở nhà nhé. Cô chúc các con ở nhà an toàn và khỏe mạnh nhé. Bài học của cô đến đây là hết rồi. Cô xin chào và hẹn gặp lại các con.